Xin chào các bạn nha Thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đặt lại tên trên Facebook Rồi bây giờ thì mình sẽ tiến hành hướng dẫn cho các bạn luôn Bước đầu tiên á Thì các bạn vào cho mình cái ứng dụng Facebook nha Rồi khi các bạn đã vào ứng dụng Facebook rồi á Bước tiếp theo các bạn bấm cái một ba gạch Là cái một menu này nha Các bạn bấm vào một cái Rồi sau đó các bạn bấm vào cài đặt và quyền riêng tư rồi bước tiếp theo các bạn bấm vào cài đặt. Rồi bước này các bạn bấm vào cái phần trung tâm tài khoản này. Rồi sau đó các bạn bấm vào trang cá nhân này. Rồi bước này các bạn bấm vào cái mục Facebook của mình đây. Rồi sau đó các bạn bấm vào tên nha. rồi bây giờ các bạn đặt lại cái tên trên facebook của mình này mình sẽ đặt lại là cao nhơn tên là nhơn họ là cao rồi khi các bạn đã nhập cái tên mà các bạn muốn đặt lại rồi bước tiếp theo các bạn bấm vào xong rồi sau đó các bạn bấm vào xem lại thay đổi tên này không được nha thì mình sẽ sửa lại mình đặt là cao nhân không giấu đi cao nhân thôi rồi mình bấm vào xem lại thay đổi ok cái tên này được nha xem trước tên mới này thì các bạn coi thử cái tên nào đúng đây cao nhân nó đúng này đây nó bị ngược rồi rồi bước tiếp theo các bạn bấm vào lưu thay đổi rồi vậy là mình đã đặt lại tên trên Facebook thành công nha Bây giờ mình sẽ vào trang cá nhân Facebook cho các bạn xem Mình quay ra tới cái mục menu này Rồi mình bấm vào trang cá nhân Facebook của mình này Đó, vậy là cái tên hồi nãy mình đã đổ lại là Cao Nhân Rồi Vậy là vừa rồi mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn cách đặt lại tên trên Facebook Video của mình cũng dừng tại đây Cảm ơn các bạn đã xem Bạn nào thấy video của mình hay và hữu ích thì cho mình một like và một đăng ký kênh nhé Bye bye